hãy mang những chú chim lười gái kém gái của anh em tới đây. Đúng là quá nhiều lượt bán và cũng rất là nhiều cái lượt phản hồi tích cực về sản phẩm vitamin này. Một dòng sản phẩm vitamin tổng hợp mình sử dụng được cho chim cu gái và tất cả các dòng chim cảnh khác. Đặc biệt là những chú chim lười gái kém gái, những chú chim mồi già, những chú chim có nhiều năm tuổi lòng, hoặc là những chú chim anh em chia sẻ lại từ những người khác mà người ta bỏ bê chăm sóc kém. Mình cho chú chim sử dụng vitamin một thời gian thì chú chim của mình sẽ đáp ứng đầy đủ các thành phần dinh dưỡng, từ đó nó sẽ gái gù nhiều và có một bộ lông óng mượt. Mình cho chú chim sử dụng liên tục từ 3 tuần trở lên thì sẽ cảm nhận được hiệu quả của sản phẩm nha quý anh em. Một lọ vitamin có giá là 58k. Sản phẩm mình có để ở giỏ hàng góc trái màn hình. Anh em nào có nhu cầu sử dụng thì mình nhấn tay vào giỏ hàng để đặt mua cũng như là để ủng hộ mình. Mình cảm ơn tất cả quý anh em. Cảm ơn anh em đã tin tưởng ủng hộ và để lại những cái phản hồi tích cực như thế này. Mình chào và hẹn gặp lại anh em ở clip tiếp theo.